tên là Đỗ Văn Hải. Công việc của mình là đang hỗ trợ cho tiếp cận các bạn sử dụng ma túy đá, nhóm từ 18 đến 24. Thật ra ngày xưa mình thì mới lớn lên thì cũng chẳng biết gì về ma túy cả, nên là các bạn cũng rủ rê thôi. Các bạn mua về thì mình bảo thôi mình thử xem như thế nào. Thử dần dần thì cuối cùng mình lại lệ thuộc ma túy. Tôi thì cũng là mãi làm ăn, làm kế toán ở các xã. Thế là đôi lúc cũng bận bịu về công việc, nên là không quan tâm đến con. Đến khi mà biết con là bị mắc cái tệ nạn xã hội này như sét đánh ngang tai. Ở cái thôn xóm là ngày xưa đây anh vẫn là cái làng, thì là lúc ấy người ta phát hiện là anh là người nhiễm HIV ấy, rất là sợ. Nhà anh hồi đấy bán hàng ăn. Nghe tin là con bị mắc bệnh là khách hàng như thế là quang, mà hầu như là không ai dám đến ăn. Là Đoàn Thị Khuyên, chị sinh năm 1982, chị là một người nhiễm HIV từ năm 2003. Khi mà kết hôn cùng với chồng cũ thì mình cũng không biết đến HIV và cũng không quan tâm đến vấn đề HIV. Thì chỉ có thương yêu nhau thì đến với nhau thôi. Nhưng mà sau khi kết hôn 1 năm thì chồng mình ốm rất là nặng và chồng mới nói là anh bị nhiễm HIV rồi. Cái kết quả lúc đấy đưa con đi làm xét nghiệm thì con cũng dương tính với HIV. 1 năm sau thì anh ấy mất. Anh ấy mất thì lúc đấy là con lúc anh mất thì con ốm lắm. Nhìn chung cái cuộc sống lúc đấy nó cũng bế tắc. Trong quá trình 1-2 năm sau thì anh gặp được chị đây. Thật ra thì anh nhìn chị anh yêu ngay từ lúc đầu. Thế mà anh cứ dần lên dần thì hơn tháng thì anh có ý định là thăm tia chị, yêu chị. Thế từ lúc đấy là dẫn đến tình yêu. Dẫn về dưới nhà, ra mắt dưới nhà, bố mẹ dưới nhà, bố mẹ anh đồng ý luôn. Có thể từ lúc mà chồng mất cho đến khi mà gặp chồng hiện tại thì là 7 năm mình sống độc thân. Trong cái quan niệm của mình ấy là mình sẽ không tái hôn nữa. Bởi vì mình nghĩ là cái cuộc sống hôn nhân nó rất là vất vả, nó cũng không được hạnh phúc. Thế nhưng mà khi mà gặp anh Hải thì với một cái tình yêu rất là chân thành thì đã khiến cho mình thay đổi và mình đã quyết định yêu anh Hải và sau này thì quyết định tái hôn. Anh đến với chị thì là chị về cũng làm vài buổi truyền thông ở làng ấy. Nói cho người ta hiểu là cái căn bệnh này nó không nguy hiểm như người ta nghĩ. Dần thì bạn bè với làng xã người ta cũng không kiểu là ác cảm như ngày xưa nữa. Những cái người bạn cùng cảnh của mình thì sau khi mình trò chuyện, sau khi mình tư vấn cho họ rồi thì họ lại nhắn tin lại là nhờ vào cái cuộc sống vui vẻ của vợ chồng em và gia đình em thì cũng là cái động lực để cho chị cố gắng, để chị phấn đấu, thì đấy cũng là một cái niềm hạnh phúc. Cuộc sống của anh bây giờ anh cảm thấy nó có ý nghĩa hơn nhiều, thật sự là có ý nghĩa. Nên từ lúc anh quen chị và anh đang dẫn đến yêu chị mang cho anh cái tình yêu, anh mang tình yêu chị. Đối với mình thì chồng mình là một cái người rất là tuyệt vời, rất là yêu thương và chăm sóc vợ con, và anh ấy không quản ngại những cái công việc khó khăn và thực sự là anh ấy mong muốn là mang đến hạnh phúc cho mình. Anh nấu cơm cho mẹ con ăn rồi sống rất là tình cảm, rồi rất là quan tâm từng những cái cử chỉ một đấy, thì điều đấy làm cho mình cảm nhận được cái tình yêu của anh ấy dành cho mình là rất là chân thành. Bác cảm thấy rất là như là kiểu mình đã thay son đổi số cho con trai mình, cho gia đình nhà mình. Thế rồi thì gia đình như thế là rất là đoàn tụ, tình cảm ấm cúng. Thế như là mình đã như trong mơ đấy, như trong mơ. Từ khi mà kết hôn thì hai vợ chồng cảm thấy là cuộc sống có ý nghĩa hơn, được chia sẻ hơn và được yêu thương hơn. Và khi mà mình có những cái khó khăn gì trong cuộc sống thì cũng đều có người nâng đỡ và che chở cho mình, thì mình cảm thấy rất là hạnh phúc. Anh nhìn mắt chị thì anh thấy chị rất là yêu anh và thương anh.
Thật sự anh ấy rất là yêu anh và thương anh và quan tâm đến anh. Vì anh nhìn mắt anh biết mà. Nói thật là vợ chồng thì thấu hiểu của nhau, nên là có gì cứ chia sẻ với nhau. Rồi ấy. Mình cảm thấy ý nghĩa của cuộc sống mình, cảm thấy nó ý nghĩa hơn thì mình cảm nhận được như thế. Mình nghĩ rằng trong tương lai thì gia đình của mình sẽ có một gia đình hạnh phúc và có con, có 3 nàng dâu và có nhiều cháu.